Lý Chiêu Hoàng hay Chiêu Thánh Hoàng hậu là nữ hoàng đế của Đại Việt, cũng là hoàng đế cuối cùng của triều đại nhà Lý, trị vì từ năm 1224 đến năm 1226. Bà là nữ hoàng duy nhất trong lịch sử Việt Nam. Dưới sự sắp đặt của Điện Tiền Chỉ huy sứ Trần Thủ Độ, năm Ất Dậu 1225, Lý Huệ Tông nhường ngôi cho con gái thứ hai là Chiêu Thánh công chúa. Chiêu Thánh lên ngôi, lấy hiệu là Chiêu Hoàng, tôn Huệ Tông là Thái Thượng Hoàng. Tháng 11 mùa đông năm đấy, Thái Thượng Hoàng thấy nữ chúa còn nhỏ, lấy làm lo âu, mới có ý định nhường ngôi cho con rể. Lý Huệ Tông gọi Phùng Tá Chu đến mà định mưu, nói rằng: trẫm vì không có đức, mắc tội với trời, cho nên bị tuyệt hậu, không có con để nối dõi. Nay trẫm truyền ngôi cho con gái, nhưng thấy một người đàn bà mà khiến bảo đám đàn ông như có điều là bọn chúng không giúp cho. Tất đến lúc hối hận thì cơ nghiệp đã mất rồi. Chi bằng trẫm theo cái phép thuở xa xưa của Đường Nghiêu, cái thể thức gần đây là nhân tổ, tức Lý Nhân Tông, để kén chọn người hiền mà trao ngôi cho. Nay có điều trẫm thấy là Mỗ, người con thứ hai của Thái úy Trần Thừa, tức Trần Cảnh, tuổi hãy còn nhỏ mà tướng mạo khác thường, tất có thể giúp đời yên dân, cho nên trẫm muốn dùng làm con mà làm chủ cơ nghiệp nước nhà. Và lại trẫm thấy Chiêu Hoàng cũng xứng đôi với Mỗ, các khanh hãy vì trẫm mà nói với quan thái úy. Thái úy Trần Thừa nghe xong cũng không tin điều ấy. Ngài nói nếu ta nhân đó mà nhận lời, thiên hạ tất sẽ bảo thái úy thực đã có ý xoán nghịch. Tuy nhiên Trần Thủ Độ cho rằng lời của Hoàng thượng là đúng, bởi nếu như Hoàng thượng có con trai mà lại nhường ngôi cho nhị lang, tức Trần Cảnh, thì việc trái ấy không thể vâng chiếu được. Tuy nhiên Hoàng thượng không có người kế tự, ý muốn chọn người hiền để phó thác ngôi cao. Đó là ngài đã bắt chước việc nhường ngôi của Nghiêu Thuấn thuở xa xưa. Tuy nhiên theo Đại Việt Sử Ký Toàn Thư, toàn bộ quá trình mà Lý Chiêu Hoàng truyền lại ngôi cho Trần Cảnh được khẳng định là do bàn tay sắp xếp của Trần Thủ Độ. Ông đã đứng sau thao túng vai trò của Trần Thừa và Lý Huệ Tông. Chuyện được ghi chép kể lại rằng một hôm khi Trần Cảnh lúc ấy mới lên 8 tuổi, phải giữ việc bưng nước rửa nhân thể vào hầu bên trong, Chiêu Hoàng trông thấy Trần Cảnh lấy làm ưa, mỗi khi chơi đêm cho gọi Trần Cảnh đến chơi cùng. Thấy Cảnh ở chỗ tối thì thân đến trêu chọc, hoặc nắm lấy tóc, hoặc đứng lên bóng. Một hôm Trần Cảnh bưng chậu nước hầu, Chiêu Hoàng rửa mặt, lấy tay vốc nước té ướt cả mặt Trần Cảnh, rồi cười trêu. Đến khi Trần Cảnh bưng khăn hầu thì lấy khăn ném cho Cảnh. Cảnh không dám nói gì. Trần Thủ Độ biết chuyện, sợ việc tiết lộ thì bị giết cả, bấy giờ mới tự đem gia thuộc thân thích vào trong cung cấm, cho đóng cửa thành và các cửa cung, sai người coi giữ, các quan vào chầu không được vào. Trần Thủ Độ loan báo rằng bệ hạ đã có chồng rồi. Các quan đều vâng lời và xin chọn ngày vào chầu. Đến tháng 11 năm Ất Dậu 1225 thì Lý Chiêu Hoàng nhường ngôi cho Trần Cảnh giữ ngôi vàng vỏn vẹn gần nửa năm. Sau khi nhường ngôi, Lý Chiêu Hoàng được lập làm hoàng hậu, trở thành vị hoàng hậu trẻ tuổi nhất trong lịch sử, khi đó bà mới 8 tuổi. Lý Chiêu Hoàng sống cùng với Trần Thái Tông hơn 10 năm mà không có con cái. Thái sư Trần Thủ Độ cùng Thiên Cực công chúa lo sợ huyết thống hoàng gia bị đứt đoạn, nên ép Thái Tông phải bỏ Chiêu Thánh để lấy chị dâu là Thuận Thiên công chúa. Khi đó Thuận Thiên công chúa đang có thai 3 tháng. Trần Thái Tông Trần Cảnh cảm thấy chuyện này thật đáng hổ thẹn. Đang đêm ông trốn khỏi kinh thành để lên gặp sư Phú Vân ở Yên Tử nương nhờ. Trần Thủ Độ vừa dỗ vừa gây sức ép, cuối cùng Trần Thái Tông cũng phải chịu. Thuận Thiên công chúa được lập làm hoàng hậu thay thế, còn Lý Chiêu Hoàng, Chiêu Thánh bị giáng làm công chúa. Cũng vì chuyện này mà Hoài Vương Trần Liễu nổi loạn ở sông Cái, nhiều năm nhiều tháng không ngừng. Cuối cùng Trần Liễu đến xin Thái Tông tha tội, hai anh em ôm nhau khóc thảm thiết. Sau đó Trần Liễu được đổi phong hiệu làm An Sinh Vương. Năm Mậu Ngọ 1258, sau cuộc chiến với quân đội Mông Cổ, trong dịp người Nguyên vào cướp, Trần Thái Tông gả Chiêu Thánh công chúa cho quan ngự sử trung tướng Lê Phụ Trần, vốn tên là Lê Tần,
người Ái Châu, vì đã có công phò giúp nhà vua nên được Trần Thái Tông ban tên là Phụ Trần, có nghĩa là người có nghĩa giúp họ Trần, và ban cho chức ngự sử đại phu. Khi quyết định ban hôn, Thái Tông đã nói: trẫm không có Khanh thì đâu có được ngày nay. Khanh hãy cố gắng để cùng được trọn vẹn về sau. Xung quanh việc tái hôn của Chiêu Hoàng mà tác giả là Trần Thái Tông, sách toàn thư chê trách nặng lời việc nhà vua mang vợ cũ, hơn nữa lại là cựu hoàng đế, để gả cho Lê Phụ Trần là bầy tôi. Rất nhiều học giả như Ngô Sĩ Liên đã viết rất gai gắt. Tuy nhiên đây lại là một cái kết có hậu đối với Chiêu Thánh. Khi bà được gả cho Lê Phụ Trần, hai người sống với nhau 20 năm, sinh ra hai người con là Thượng Vị Hầu Lê Tông và con gái là Ứng Thụy công chúa. Cuộc đời của Lý Chiêu Hoàng thường được nhìn nhận là bi kịch khi trở thành con rối chính trị lúc còn quá nhỏ. Một số ý kiến về việc đền thờ Lý Bát Đế, tức đền Đô, chỉ thờ 8 vị hoàng đế nhà Lý là vì đổ tội Lý Chiêu Hoàng làm mất nhà Lý, đồng thời còn cho rằng người đương thời lên án và xem trách nhiệm hoàn toàn do Lý Chiêu Hoàng. Tuy nhiên, theo Đại Việt Sử Ký Toàn Thư được soạn vào thời Lê Sơ, người đời Lê nhận xét việc triều Lý mất hoàn toàn là do thiên mệnh, không phải do lỗi của một cá nhân như Lý Chiêu Hoàng. Ở thời của Lý Huệ Tông, cái độc hại cho thiên hạ đã ăn sâu. Nhà vua lại không phải là người tài giỏi, cứng cáp. Bề tôi giúp nước thì nhu nhược hèn kém, huống chi vua lại bị chứng hiểm, chữa mãi không khỏi, không có con trai để nối dõi cơ nghiệp. Tục truyền rằng Lý Thái Tổ khi mới được thiên hạ, xa giá về cổ Pháp, ngự chơi ở chùa Hương Phù Đồng, có thần nhân đề thơ ở cột chùa rằng: nhất bát công đức thủy, tùy duyên hóa thế gian, quang quang trùng chiếu diệu, nhật ảnh một đăng san. Có nghĩa là mặt trời như một bát nước, công đức, tùy duyên độ hóa khắp thế gian, ánh sáng soi rực rỡ, bóng trời mất dạng lúc lên ngàn. Sư chùa là Vạn Hạnh đem bài thơ ấy dâng lên. Lý Thái Tổ xem xong rồi nói: việc của thần nhân thì không thể hiểu được. Người đời truyền tụng, không ai biết thơ ấy nói thế nào. Đến khi nhà Lý mất mới cho rằng bài thơ ấy thực là một lời tiên đoán linh nghiệm, vì từ đời Huệ Tông trở lên đến Thái Tổ là 8 đời, mà Huệ Tông tên là Sảm, tức là mặt trời gác núi hết bóng. Thế thì nhà Lý được nước là tự trời, mất nước cũng là tự trời. Lý Chiêu Hoàng mất vào tháng 3 năm 1278, đúng một năm tròn sau khi Trần Thái Tông qua đời, thọ 61 tuổi.